Từ đây sắp tới thế giới khổ đau, mắt lệ tuôn trào chúng đâu có biết. Đấy rồi trời diệt chúng chẳng có hay, ở đông ở tây hay gầy nam bắc. Thầy đây nói tắt phú lại với thơ, ta đang đợi chờ thuyền từ bác ái. Sao mà ngu dài không chịu bước lên, có tuổi có tên tại đền Phật Pháp. Bị vì gió táp rồi lại mưa phong, bị không có công lại không bồi đức. Mê quan mê chức bỏ phất thánh hiền, quên Phật quên tiên mê tiền mê của. Tới ngày ác ùa phải trả xuống sông, lô tô cộng đồng sắp đang xoay chuyển. Nếu ai cầu nguyện nó hiện nó ra, bỏ bớt ta bà ôi thôi là khổ. Nghe lời thầy tổ cất bước đi theo, đức hạnh mình gieo trèo lèo uổng lắm. Đừng nên mua sắm gọi tắm ma ha, ta nói là ta ra bài tá đố. Nếu ai ngoan cố sẽ bị chết liền, nếu lụy nếu phiền tới đây cũng mất. Tiền muôn đem cất bạc dọc bạc ngang, đừng có thở than rồi đây than thở. Thầy nói phải nhớ trêu chớ sai lầm, có tướng không tâm, có tầm không thí. Ruộng kia không cấy hạt giống hiền lành, cấy đồ hôi tanh mọc gai mọc gốc. Đừng nên trách móc Phật thần thánh tiên, đồ dại đồ điên đồ phiền đồ não. Đồ thôi mất đạo, đồ vào biển khơi, ta nói mà chơi, cái đời hung ác. Chết chua, chết chát, một lát chết liền, bệnh lụy, bệnh phiền, bệnh tiền, bệnh bạc, bệnh nộ, bệnh nạc, bệnh hạt, xương mai, bệnh trống, bệnh gai, bệnh gài, sườn nẹp, bệnh thôi đá thét. Mấy lượt không tin, bệnh khổ, bệnh tình, bệnh hình, bệnh bóng. Từ đây mơ mộng sẽ thấy nghe chưa, không sớm thì chưa, không thừa thì thải. Ôi thôi cha trả, quả trả cắn đền, thầy nói đừng quên lô tô 2 tiếng. Thầy đang phổ biến để nhắc hồng trần, nhắc xa nhắc gần, nhắc tầng nhắc tạo, nhắc cho người đạo rồi nhắc người đời. Phải biết tách dời đừng đi nữa cả, đi có giá, đi trả quả căng, đi để lòng hằng, đi nghe sám hối, đi mà ghê gớm cái cảnh trần này. Đi gặp Phật Thầy ngồi tiên ban xuống, đừng nên có muốn yêu chuộng làm chi. Giáo pháp thơ thi trong kỳ mạc hà, đừng nên chung trà bá tánh trần đời. Một phút rồi ngơi, ôi thôi rồi nghỉ, người tu cho kỹ, hoan hỷ nghe chưa. Kỳ sâu ngày chừa, mình ôi mới sống, tu mà mơ mộng, nghiệp cộng đã đoan. Tu thở, tu than, tu sao không thấy, xa vào cạm bẫy, chúng chẳng biết thân. Lô tô của thần, tiếng ca của thánh, nói cho bá tánh, ôi hỡi cùng nghe. Ta sợ mùa hè, năm heo chết ráo, chết vì quả báo, chết tháo chết nia, chết bị lằn xằng, chết nhăn chết nhục, chết thôi ngã gục, chúng chẳng biết đâu. Khanh tước công hầu, rồi đây cũng bị, nói cho người trí, bố thí thi mau, dù ở bên Tàu hay là bên Nhật. Ta đây chịu cực, thì tới chờ gì? Đừng sánh đừng bì, lô tô thầy đọc, đừng nên trách móc, chịu đừng gấp đa. Có một ông cha, đừng ôi lên thế, có một hoàng đế, có một Phật như, có một con người, tại sao ba bảy? Vì thì đã cãi, sao được nghe con? Đạo pháp không tròn, ôi thôi không biết, tai lơ mắt điếc, bị xiết cổ rồi. Nó đem vô nồi, nước sôi nó trùng, từ đây ca tụng, uổng lắm con người. Phải ráng vui tươi, 90 chưa vẹn, thì đây quá thèn, sám hối trễ rồi. Tỉnh giấc người ơi, không trôi ra biển, ráng về cầu nguyện, Phật hiền toàn thân. Ráng nhớ chuyên cần, đi đi con thảo, đây là người đạo, được giàu trong mây. Đừng tớ đừng thầy, đừng tay đừng thổ, đừng nên con đổ, tội lỗi cho ai? Chính tội mình vay, tiền căn mình mượn, đâu có sung sướng, mình vướng bụi trần. Nói thánh nói thần, nói tần nói thế, nói mà lập kế, nói nữa làm chi? Ráng học mau đi, thời kỳ nó đến, chưa đâu quý mến các bạn em ơi. Anh em vậy thời, sống coi lát nữa, năm heo rồi tựa, năm chuột biết thân. Nó nhúm lửa trần, nó thiêu hết ráo, nó đem ông táo, nó đốt ngoài bờ. Nó nắm một tờ giấy thôi con chuột, con chuột chết luộc hay lại đốt thiêu. Trời nắng chín chiều, luộc thôi bá tánh, đấy rồi có cánh, xẹp hết không bay. Nói nhảy nói hoài, số hai ra trước, ở miền Cần Đước, khổ lắm nghe con. Thấy vậy chưa tròn, Trà Vinh cũng khóc, thương thay Châu Đốc, không có Phật đâu. Nói chuyện đôi câu, rồi sầu biết mấy, tám hoàng không thấy, cốt điện nói ra là con số 3. Bài pháp Lô Tô Châu do Đức Thầy Bần Sỹ Vô Danh ứng khẩu thuyết trong MP3 lời lẽ Thánh Hiền Thiền Tịnh Bửu Sơn đăng trên YouTube năm 2020. Lô Tô Châu dòm quanh dòm quất, bực tức lắm rồi, đạo bị quả nhồi, đạo đâu có biết, tai ngơ mắt điếc, nín lặng được sao? Sống bủa ba đào, từ đây sắp tới, thay đổi đời mới, tất cả không hay. Phía đông phía tây chưa đầy một chút, thì là kết thúc chết rục hết trơn, đừng có thua hơn, đừng đờn đừng khẩy, nói ba nói bảy, nói sảy nói sàng. Thầy sắp kinh hoàng từ đây sắp đến, thuyền ta ra bến không đậu nữa đâu. Vĩnh viễn đôi câu vì sầu khổ quá, phàm tâm nhân cả đối phó với Ngài. Quên nghĩa quên ân, quên mài quên miệt, tu mà không biết, tu riết không thành. Tu giật tu dành, rã bành hết ráo. Thầy về thầy cáo với Phật với tiên, chúng chẳng làm hiền bơi thuyền chi nữa. Ở đây nhiều bữa mấy kiếp mấy đời, chúng chẳng có rời bến mê tục lụy. Họ không mài chỉ ai ký được cho, cứ sờ đói no miệt mài chơn giả. Nợ không có trả nợ mới lại vay, thầy dặn hàng ngày người đâu có biết. Nói rằng quay xiết thầy khó quá chừng, thầy ở tại rừng thú ăn trong bữa. Chết nghiêng chết ngửa không có ai hay, khó vậy là thầy động tay nam bắc. Quỷ vô nó dắt chạm hỡi trừ người, thầy chẳng vui tươi dễ ngươi không được. Nếu ai đầy phước gieo đất đầy ân, thầy đứng ngoài sân giang tay tiếp đón. Còn quà còn món quỷ quái yêu ma, đừng đến gặp ta giang hà quá uổng. Ta đây có ruộng thà là bỏ hoang, đừng có mưu toan sảy sàng chết hết. Nói cho mà biết nam nữ gái trai, nói một không hai nói hoài tới sáng. Đâu phải đem bán mà lại phải rao, nói đặng tu mau chớ không phải chết. Chừng nào được hết nghiệp quả vậy thầy, hỏi thiệt canh chày rung rinh trong dạ. Của mình cao cả không biết được sao, mình cuốc mình đào chôn vàng mấy hũ. Hay ở trong tủ hay ở trong rương, mình biết vàng đường ai mà biết đó. Nghe lời thầy có nói thiệt hay không, cô bác đào đồng ngồi đây chút xíu và ngoài kia biểu. Nếu thích thì nghe, nếu không đừng dè. Mùa hè năm sủ thầy là lĩnh đủ, nước chẳng có nhiều con trâu sớm chiều. Lỡ lan lỡ lói xuống lầy nó lội, nó chết dưới kia nhờ nước. Buổi trưa nó về nó tắm, ruồi lằn nằm ẩm nó hụp dưới sông. Nước chẳng cộng đồng khô khan hết ráo, năm sủ thầy báo nức nở như trâu. Lo chờ đi rầu lúa không có chỗ, nước đâu mà nhổ hộp lúa nó tươi. Chuẩn bị đi người đổi cơm khát nước, ở miền Cần Đước chết trước nghe chưa. Không sớm thì vừa không trưa thì tối, từ đây lề lối mất hết không còn. Nói rõ bà con thon von nước mắt, gan bào ruột thắt phải nói lời gì. Chuẩn bị tu đi đặng mà tránh khỏi, ta không mong mỏi đó là lệnh trời. Hạt cơm tuyệt vời đem đi mà đổ, bây giờ khạc nhổ bừa bãi bao nhiêu. Sau đây con diều xớt tha chết hết, nói lê nói lết nói hết tam ngôn. Nói rồi ta đờn đêm nay thầy khẩy, đờn ba đờn bảy đờn sải đờn tăng. Tiếng đờn cọc cằn không ai có biết, đặng mà ta siết đồng đạo ráng tu. Đừng có dại ngu lu bù chết hết. chết mà la lết, chết hỡi làm chi, chết kẻ sân si tranh bì thật quả, chết cho cao cả có rã địa cầu, chết đất trời đất đứng thâu tài năng tốt đẹp, mình đừng nhỏ hẹp đặng cỏ lên thuyền, ta không Phật tiên nhân miền thế hệ, cuộc đời bảo vệ xuống chốn chút thôi, ta đã về rồi nhưng mà còn ở, tại vì thiếu nợ bá tánh làm sao, thiếu nợ đồng bào phải lao phải chiến, phải đem phổ biến lời lẽ ngôn từ, phải nói cho dư cho thừa bá tánh, nhưng mà so sánh ôi hỡi con hoài, ta tiếc hằng ngày ra thay quá uổng, mọi người có ruộng không chịu cày trồng, cứ đứng mà trông hoài không thấy, người tu cũng vậy chịu khổ học hành, không ai giật giành người tu cho được, tu ngang tu ngược bị cướp giật đi, tu hành từ bi tu đi theo Phật thì là không chật, ai giật được mình hãy ráng cầu xin nguồn tin ta có, đừng làm chim ó quả độc ác kia, nó hiền cánh khuya giết bầy chim nhỏ, nghe không cho rõ đừng mỏ đừng chuông, đừng có đừng buồn điên cuồng giúp đỡ, nếu mình thiếu nợ thì trả cho xong, đừng chắc lưỡi than ôi rồi ngồi điên dại, sau này nguy hại các bậc biết không, tu vợ tu chồng đặng về cõi Phật, thật là không chật quý báu ngàn vàng, bớ họ bớ hàng chờ coi năm tới, khắp miền thế giới nước kiệt nhà tan, mới thấy khải hoàn hiệp đàn đồng chủng, đâu phải dân cúng xây cất chùa chiền, chỉ có làm hiền tu tâm dưỡng tánh, đó là mình lãnh đức độ cao xa, chúc cô chú bà thiệt là thương mến, chiếc thuyền còn đến còn chỉ dùm cho, chớ chẳng có lo bòn cho đại cháu, lời này sẽ thấu đến lệnh bề trên, thầy nói không quên dần nền nhỏ giáo, thầy về thầy cáo nói tục giữ hung, ăn hiếp người cùng không chung hiền hậu, đất lành chim đầu ráng dọn nghe trò, về bến tự do lên đò thầy trước, nói sâu nói trước nói được hay không, máy tạo vần sông do công trò lập, mình tu mong gặp Chúa Thánh ra đời, đừng có à ơi mê chơi rượu trí, Quan Âm thọ ký cực khổ lắm người, phúc đức tài dư của bà thị hiền, bây giờ nhiều chuyện bà cứu chúng sanh, cứu vớt người lành giữ hung bà bỏ, người nghe cho rõ đừng mượn mỏ chuông, đừng làm người buồn điên cuồng thất bại, mình đừng giả dại rồi hãy hát ca là con số 3. Nam Mô Bửu Sơn Kỳ Hương Phật. Bài cầu nguyện Phật Di Lặc. Thiền Tịnh Bửu Sơn, ấn tống năm 2021. Bài cầu nguyện Phật Di Lặc. Con quỳ sám hối Phật Ngài, hạ phàm chứng kẻ ngày nay nguyện cầu, con xin sám hối cúi đầu, lạy Ngài Di Lặc chứng thâu lời nguyện, lạy trời Phật độ chứng miên, con say mê nhiễm trần miền quá lâu, nhờ đức Di Lặc về tâu, chúng trần biết lỗi canh thâu tu trì, lại Ngài ban phước từ bi, tha cho trần hạ nhiều khi lỗi lầm, ban cho ân huệ tu tâm, sám hối lỗi lầm tiền kiếp đến nay. Ơn sâu của Phật cao dày, xin dùm trên trước thường lai tha trần. Lạy cầu Bồ Tát gia ân, phước dư huệ rõ ban thân người hiền. Trần gian say đắm biển tiền, gây não say phiền thường phù không vui. Mắt phàm còn quả tối thui, vô minh che lấp ngọt bùi thương yêu. Thân tâm bày đặt cảnh kiêu, không giữ bình đẳng sớm chiều kỉnh dân. Làm người mất trí mất thần, làm sao buổi cuối được gần Phật tiên. Mau mau tỉnh ngộ tu hiền, đúng cho đúng pháp Phật liền chứng minh. Không để ma sắc ma tình, hàng ngày quấn quýt trói mình vụt quăng. Nay con sám hối lòng hằng, để tiêu nghiệp chướng sang bằng công tâm. Từ xưa nay quá sai lầm, tâm mình có Phật mà tầm không ra. Áo hồ nước tình của ta, không chịu gọi tắm để mà quá dơ. Nó có từ thuở bao giờ, có mình có nó đừng chờ đừng trông. Tại người làm chuyện bất công, giữ hung chọc phá dòng sông đục ngầu. Thân con cũng có phúc hào, minh quang chính trực thì nào tối tâm. Nói năng tưởng niệm âm thầm, nguyện cầu trời Phật nơi tâm của mình. Đừng để làm tội mới sinh, nay con sám hối kính trình Phật Vương. Lạy Ngài Di Lặc xót thương, nếu không hiểu Phật đoạn trường biết bao. Lo tu như kéo cửa rào, không có ma quái chui vào được đâu. Cuối mùa sám hối đôi câu, lại Ngài Bồ Tát chứng thâu con nguyện. Xác thân còn ở hiện tiền, hồn về tiên cảnh du miền xem chơi. Biến đi biến ở cấp thời, lại xin ơn huệ Phật trời rưỡi ban. Sống còn đặng gặp hồi đàn, thấy Ngài Di Lặc lập làng tấn dân. Phật Vương thấy rõ chuyên cần, gậy đào ông quậy tuổi thần mang theo. Cứu nguy đời mạt hiểm nghèo, tìm coi dân chúng ai gieo giống lành. Ông ghi để đó phân ranh, ai giữ ai lành xấu sẽ tường tri. Ngày nay đúng đến chu kỳ, Di Lặc tìm kiếm đặng ghi cho Ngài. Quán Âm Bồ Tát thiên thai, động lòng thương xót Phật Ngài biết bao. Hà sang cứu kiếp đồng bào, tấn cùng Di Lặc phúc nào thử dân. Thử xa rồi lại thử gần, Phật Ngài xuất hiện hồn thần của người. Lượng coi phúc đức có dư, hay là thiếu thốn từ từ héo hon. Hạ ngôn chắc sẽ tiêu mòn, quỳ xin sám hối con còn đặng tu. Để rồi cẩu bờn lấp vùi, phải tu đốt ráo diệt thù thành thương. Trần đời nhiều lỗi nhiều đường, hiểm nguy biết mấy mà vương vấn hoài. Lòng từ Phật ở thiên thai, thương xót trần hà hiện nay đi tầm. Cuối đời không chịu hồi tâm, tìm chi lối khổ sai lầm mà đi. Giáng sang sự nghiệp còn gì, người kia còn giả của thì thiệt đâu. Hay là khanh tước công hầu, học sâu chữ giỏi rồi đâu có còn. Hà ngơn lấp biển dời non, nhờ Ngài Di Lặc cứu con hồng trần. Từ bi sám hối chuyên cần, lạy Ngài Di Lặc hà trần giúp nguy. Ngài cười trần thể ngu si, gần ngày đã chết vậy thì không lo. Người tu Phật hiền ban cho, tới cơn hoạn nạn hóa đò đưa đi. Trên vai ông gánh cành đào, sau lưng quậy túi lè mau lâm miền. Bây giờ đang kiếm Phật tiên, ngày xưa lầm lỗi hạ miền phạt răng. Lập công với hết khó khăn, vừa tu vừa trả nợ trần quá lâu. Căn tiên bị xuống tuột hầu, tìm coi bậc ấy ở đâu chỗ nào, hồi tâm sám hối mau mau. Nếu chúng căn Phật ngày nào bỏ đâu, bỏ trong túi báu về chầu. Phật còn tìm nữa người đâu có tường, xuống trần phá rạch khai mương. Tìm đâu tiên trước xa đường quá lâu, Nam Mô Di Lặc về tâu. Phật thầy tìm cách canh thâu đem về, Quan Âm đại sĩ chuẩn phê. Căn tiên còi Phật rủ về cùng đông. Nếu đúng trần hà mênh mông, hình người hồn thú đừng trong phản hồi. Ngương cùng còn nặng người ơi, Phật đâu có rước cái đời ngũ si. Chúng căn tiên Phật vậy thì, nó bậc tỉnh sớm ngài ghi chép rồi. Nếu còn sót lại dân ôi, tìm ra cho được con đời dân vương. Ngày sau nói lại nhà Đường, lập đời thượng cổ vua vương trị vì. Ba ngày Di Lặc đã đi, làm vua Phật quốc trị vì thế gian. Chừng nào hung dữ phi tan, chừng đó hộ Phật rõ ràng biết nhiêu. Chờ đời vua Thuẫn vua Nghiêu, phàm đời vua chúa làm tiêu sơn hà. Theo đường của lũ yêu ma, không nên danh phận đời mà làm trí. Ba ngày Di Lặc cứu trì, dân an quốc thới từ bi tu hành. Ai ai cũng biết làm lành, không còn hung ác giật giành như nay. Cuối sinh Di Lặc lập đài, nhìn người dù tợ ăn mày cũng thương. Từ từ trời đổi tuyết sương, diệt tiêu hung ác lại cường bào tâm. Sống còn tạo tội sai lầm, không tu nào hiểu cái tâm thiệt thà. Cứ xài tâm quỷ tâm ma, nay vậy mãi khác hít hà chối chăng. Ngày nay sung sướng ai bằng, ngày mai khổ não trở lăn la làng. Trách trời trách Phật kêu oan, động lòng Di Lặc hà sang cấp kỳ. Màn này Ngọc Đế sai đi, lựa thật cho rặt vậy thì giống dân. Người nào mang ánh sắc thần, tấm lòng sáng suốt biết ân biết người. Đem về ngương thượng vui tươi, ngài vâng lệnh hỡi vui cười ra đi. Cười hoài không biết nói chi, ngài dùng muôn phép đặng thì thử dân. Người hung như thể xà bần, còn tạo gian ác xa lần vùi chốn. Than ôi bao cảnh dập dồn, tu đi mới thấy ai tồn ai vong. Cúi đầu xin Phật đại lòng, hộ cho trần hạ tội chồng cũng tan. Cầu xin khắp cả thế gian, tỉnh mau ngồi dậy thắp màn phủ che. Qua cơn nắng hạn mùa hè, hết còn nồng nực Phật che được rồi. Nhìn xem Di Lặc đứng ngồi, ngài cười cho chúng nổi trôi như bèo. Ngu si không biết chống chèo, rơi vào biển bạc rần đèo tiền muôn. Lắng tâm học đạo đừng buồn, ngài cười bá tánh cuối đời còn ngu. Nghe ta đừng có hiềm thù, Phật cười cho chúng hết thù hóa thương. Nay con sám hối Phật vương, từ rày con đổi Tây phương gần kề. Không còn tạo chướng u mê, nặng nề đón rước con về tấn dân. Hào quang Phật hóa sáng ngần, rồi coi xóa tội dạy thời cho con. Nghiệp xưa chắc cũng hao mòn, nếu con quyết chí không còn bao nhiêu. Ngài xin trên luật thiên điều, chúng sanh biết lợi ít nhiều Phật tha. Cũng nhờ đất của Phật bà, kiếm tìm biển khổ ta bà vớt lên. Ân sâu con lấy gì đền, chỉ lòng nhớ Phật đừng quên hằng ngày. Tấm lòng khăng khái không phai, cầu xin Đức Phật kề vai hộ trì. Phàm gian mắc tội chi chi, ngày đài ân xá cứu nguy loài người. Như cây khô héo được tươi, tưới bằng nước tình thân người cũng trong. Tại con ăn ở ngược dòng, cho nên phải chịu não nòng gây go, đòi ơn chư Phật chờ đò, ở chi trần hà gây go trăm điều, cúi đầu lạy bái kính yêu, trước nhờ đại lệnh thiên điều của cha. Vai mang lục từ Di Đà, với ngài Di Lặc cùng bà Quan Âm, vớt con dưới biển hổ hầm, bây giờ sáng rạng mê tâm không còn. Lại xin Phật chứng lòng con, sám này con nguyện làm tròn hành y. Thi bài Hà Ngôn gần hết gặp phong ba, thử phạt chúng sanh đó ấy mà. Ai hiền ai thảo ngài phân giải, ai mất ai còn lọc mới ra. Dập vùi ngân hà kệ xiết chi, bền đâu chết thảm đó vậy thì. Cũng do người tạo nên mới lạnh, say mê đắm nhiễm cảnh thế chi. Tà ma quỷ lòng lúc ngôn tàn, nó biết gần ngày Phật hà sang. Trời sai binh tướng đang trần trị, nó cố vẫy vùng đặng phi tan. Tránh đâu cho khỏi trần gian ơi, mảy long không lọt mắt của trời. Gieo ít gây nhiều ôi phải hưởng, của ai nấy nhận khắp mọi nơi. Nguyện Phật hồi tâm tu kịp giờ, linh hồn xác thể khỏi chơi vơi. An vui tu tình đời ta mất, nói năng hiền hậu ngọc là lời. Một phút nghĩ mình hối được thân, tịnh tâm xa biệt bến hồng trần. Mê mang nhiều kiếp nên vùi dập, phải biết mình tu tứ trọng ân. Tỉnh rồi mới biết khí lạc quan, thần suy quỷ loạn chẳng có an. Làm sao điều động y như một, nếu mình thấy được đó kho tàng. Nhẹ mình thoát khỏi cảnh gian nan, ngủ dậy thức tu chớ mơ màng. Phật pháp thương mình hằng hóa độ, tâm lòng thân xác tờ hào quang. Sống chết do mình chớ do ai, vô thường quả rõ nó kề vai. Mình tu giải thoát không vướng bận, chết sống do mình rạng ngày mai. Ta gần bỏ xác hồn về rồi, tới cảnh Tây Phương thật vui thôi. Xác trần mục mạc đâu có kệ, nay lìa thoát khỏi cảnh nội trôi. Lại cầu Di Lặc biết bao nhiêu, ngài ban phước huệ chúng thật nhiều. Lòng từ sáng suốt ôi nhìn thấy, nguyện hành đạo quả nghiệp tội tiêu. Cuối sinh Di Lặc buổi chiều tàn, con cũng biết ngài già không an. Bá gia bá tánh đang đói khổ, say mê vùi dập bị gian nan. Lọc xong hết loài người trong buổi, ngài an tâm lần chuỗi quay về. Suối trần bể trượt hết mê, trận đồ Phật thử tràn trề thấy phơi. Ai chửi Phật mắng trời hoài trước, người say mê ngang ngược chết liền. Thử coi ai dữ ai hiền, số trời Phật nắm xin quyền thiên cơ. Ngày nay hạ thế bất ngờ, cảnh trần rửa sạch phất cờ lập dân. Ai cố gắng chuyên cần thoát kiếp, ngày hôm nay còn dịp nguyện cầu. Nguyện tâm bình luận đôi câu, Di Lặc xuất thế có tâu Ngọc Hoàng. Cùng ngài Bồ Tát Hà Sang, Quan Âm đại sĩ từ hàng ra đi. Cùng Phật Di Lặc từ bi, ngài cười thương chúng dậy thì tịnh tâm. Trần gian siêu việt kiếm tầm, người còn đông đảo sai lầm biết nhiêu. Ban ra muôn phép quy điều, Phật thầy giáo đạo réo kêu trần đời. Nếu ai muốn được thành thơi, vâng lệnh Phật trời tu niệm lẻ đi. Ngộ tâm quay lại cấp kỳ, như mình cầm sắc nặng thì trên tay. Vụt quăng nó xuống bỡ ai, thì thân nhẹ nhõm chuyển lay quay về. Bút cầm vâng lệnh thầy phê, công ông Di Lặc nặng nề biết nhiêu. Khuyên dân ăn ở một chiều, thứ đồ dao búa kéo rìu tán xương. Ngài Di Lặc mở trường dạy đạo, qua những cơn giông bão đây rồi. Thử dân xem thử dân ơi, nếu thật con trời dân Phật đem lên. Đặng xây đắp lại cội nền, lập dân Phật quốc tụi tên rõ ràng. không còn cái cảnh gian nan, âm mưu toan tính trần gian nữa gì. Trường Di Lặc mở thì sắp tới, cầu nguyện cho thế giới thanh bình. Dân hiền tập học sự kinh, làm dân Phật quốc trọn tình với nhau. Sống hết bủa ba đào nổi dậy, người không còn trông cậy với ai. Tự làm có chút đặng nhai, qua cơn bị cực thới lai thanh bình. Người chọn giữ đức tin trọn vẹn, tâm hiên ngang không thẹn với đời. Tâm mình mãi mãi thảnh thơi, con người chính thật người trời không sai. Đức Di Lặc lập đài sáng rạng, khắp năm châu bè bàn quay về. Địa cầu có một xứ quê, Nam phương có Phật cận kề dày răng. Ráng sám hối lòng hằng sống sót, lọc cho xong cấu bọt trong bình. Từ đây giữ vẹn niềm tin, lo tu kiểm lại tâm mình đừng sai. Lòng nhân đức hàng ngày tắm rửa, quyết khi sinh là tựa bồ đề. Lúc nào cũng tỉnh đừng mê, Phật vương tiếp rước đem về tân dân. Tu đừng có phụ ân ai hết, nếu mạng trần có chết không buồn. Tâm linh như kiệu ức muôn, đừng nên suy nghĩ tâm cuồng rối rắm. Phải nhớ việc âm thầm tu sửa, Phật ra đời đất ngửa trời nghiêng. Thầy còn giả dài giả điên, lại cầu Phật Pháp hạ miệng cũ dân. Phật cùng lập đài thần trở lại, người thông minh ngài đợi đem về. Phục hồi trở lại xứ quê, xong rồi đất nước bồ đề Phật lui. Xong rồi đất nước bồ đề Phật lui, lập dân Phật hòa vui hỷ xã. Phật hội về giúp đả người hiền, chứng minh con cháu rồng tiên. Ngài chứng ai Phật ai tiên cận kề, ai tu niệm nặng nề chấp nhận. Ngài thường ban phép ấn rất nhiều, có còn nghiệp nợ mau tiêu. Con xin Bồ Tát sớm chiều hối thân, ngày nay trời Phật hóa gần. Con mau trả nợ hồng trần đặng lui, về tân dân hưởng mùi hoa nở. Hồi thần tiên gặp gỡ người hiền, không mang tánh chất khùng điên. Say mê nhiễm trượt lên thuyền được đâu, trở về giao Phật lầu chứng kiến. Tu mau đi Phật hiền toàn thân, giúp người sang bến tân dân. Nay ngài Di Lặc kề gần thử xem, hằng hà Phật mình xem sao hết. Hồi Phật thần như Tết ăn mừng, sửa người đẹp ý kỉnh dân. Còn đem cúng Phật người cần chuyên tu, được vẹt ngút mây mù thấy rõ. Gọi thầy ơi con tọ ngộ rồi, nhờ ngài Di Lặc đó thôi. Nếu không con chịu nổi trôi bập bền. Đức Quan Âm kề bên tiếp độ, rước con qua mương lộ phàm trần. Đưa về ở tầng tân dân, đặng xem người Phật người thần là ai. Cũng là người hằng ngày tu niệm, luôn trau dồi âu yểm linh tâm. Làm ăn sám hối âm thầm, không than không thở không lầm không sai. Nay nhờ Phật thoát hài con trẻ, vâng lệnh trời hộ kẻ phàm nhân. Di Lặc hà thế phân vân, Phật thầy thơ phú thi gần kề bên. Phật độ tận trần quên không biết, phép thầm thâm siêu việt chưa tường. Cúi đầu lạy Phật mến thương, con lạy đức phước Phật vương ra đời. Nguyện ráng tu cấp thời ngài chấm, còn Phật bà gọi tắm ma ha. Dắt con từ biển ái hà, trở về kịp lúc Phật bà cứu nguy. Hai vị Phật vấn lời ngọc đế, trời còn thương còn ít dân lành. Xa ngài Di Lặc vân ranh, thấy người hiền hầu bỏ đành được đâu. Trước trời đất quỷ thâu tiền của, đất Di Đà bùng tủa hào quang. Nhìn đi xấu chữ rõ ràng, niềm hoài sản xuất về làng tân dân. Nay có nguyện hồn thân hoàn phục, đứng cao dày đoái chút tình thương. Cúi đầu sám hối Phật Vương, Quan Âm ban phép muôn đường cụ nguy. Nhờ Phật Thầy từ bi thúc giục, đò rẽo kêu kết thúc nguồn rồi. Phút giây bị nổi bị trôi, mau mau quỳ xuống làm tôi Phật trời. Dù mọi việc đổi dời cũng ổn, ráng âu lo giữ bổn giữ căn. Tới đây trời đất sang bằng, nếu không nhờ Phật lưỡi văn bao trùm. Lớp xa bảy miệng hùng rắn sói, lớp lửa đâu mây khói rùm trời. Hàng hè có chỗ chơi vơi, nước không có uống chết thời khô tan. Còn có chỗ nước tràn ngập hết, lớp người còn người chết nổi trôi. Trên thuyền thầy thấy ôi rồi, không tu chút nữa nổi trôi cận kề. Đọc bài sám hối đừng mê, mau bước gần lại thuyền kề rước đưa. Nam Mô A Di Đà Phật, Nam Mô A Di Đà Phật, Nam Mô A Di Đà Phật. Đức Thầy Bần Sỹ Vô Danh, Phật ở đâu? Nam Mô A Di Đà Phật, Nam Mô Bổn Sư Thích Ca Mâu Ni Phật, Nam Mô Quảng Thế Âm Bồ Tát, Nam Mô Đức Phật Tổ Phật Thầy Bửu Sơn Kỳ Hương. Phật Ngài ở trong tâm bả tánh, đại từ bi cũ cảnh hồng trần. Vậy mà người cứ phân vân, tưởng rằng Phật ở xa gần tìm thôi. Phật lặng lẽ đơn côi buồn tủi, vì ít ai thăm hỏi nguyện cầu. Tưởng Ngài xuất hiện nơi đâu, mà tìm mà kiếm canh thâu vàng dày. Phật đâu ở cung đài các phường, Phật ăn xin ở mượn cho dân. Có khi sớm tạo chiều tầng, người đâu có biết phù ân Phật rồi. Người đâu có biết phù ân Phật rồi, muốn thấy Phật lau chùi thì thấy Phật ở trong cạm bẫy gây go. Nếu ai khít lại thăm dò, thì là chư Phật truyền trò dạy khuyên. Chỉ cho biết Phật tiên tại thế, tâm của người là ghế Phật ngồi. Tại người bỏ mất đi thôi, kiếm tìm Phật ở cao ngôi chùa vàng. Phật chấp nhận cơ hàng cụ thể, lìa cung son không kể sang giàu. Một thân một ngựa sống mau, rừng tàn khổ hành đắc nào kiếm thân. Phật mang chữ cơ bần hành khất, đi tới đâu trợ lực cho người. Niết bàn đắc pháp vô dư, hiền thân có Phật mọi người biết chưa. Phật là đấng đại thừa cao cả, trọn với Ngài gần đã sáng ngời. Không quyền danh lời thành thơi, tu theo chân Phật cứu đời gian nguy. Phật nằm đứng cùng đi vẫn có, tại sao người lại bỏ cho đành. Đi tìm 10 ngõ 8 quanh, vô tình Phật ngự tâm linh của mình. Tâm có Phật lòng thành gặp Phật, Ngài chỉ đời là giấc mộng thôi. Say mê sẽ bị cuốn trôi, làm sao thoát khỏi luân hồi xuống lên. Phật có sẵn lại quên không nhớ, chính mình làm tan vỡ không còn. Phật đâu có ở núi non, chùa cao lòng lòng chỉ còn cốt thôi. Dừng bước lại đừng lôi cuốn nữa, từ tâm tu mới sửa được mình. Lời lành ta chỉ chúng sinh, nơi chùa thờ phượng cốt hình mà thôi. Phải tu sửa vun bồi tánh hành, vì trong ta có cảnh niết bàn. Nếu tu hành đạo được sang, trải qua phải vẹt lớp màng vô minh. Làm người tốt sự kinh năng học, tu pháp ngài cực nhọc không lường. Nơi nào cũng rải tình thương, đó là xứng đáng noi gương Phật ngài. Chỉ chỗ Phật ngày mai người gặp, thì phải lo tu gấp Phật chờ. Đừng nên phó bỏ làm ngơ, đi tìm Phật cốt trễ giờ ra cho. Phật trong ta đắn đo nhiều nỗi, chỉ mong người sám hối làm hiền. Diệt xong cuồng loạn đạo điên, ngài đưa thoát tục về miền Thới Lai. Chờ bá tánh chờ hoài không thấy, tâm mọi người là bãi chiến trường. Cũng là tình đồ Tây Phương, cũng như nơi chốn ngục vương A Tỳ. Không cao cả không thì thấp kém, chính mình mê giết chém hận thù. Chư Phật lập sẵn cõi tu, tại mình không thấy còn mù si mê. Tâm thanh tịnh Bồ Đề Bát Nhã, Đạt Ba La cũng đã do mình. Ma ha nước tình trắng chinh, trong ta cũng có tình bình quan âm. Muôn phép Phật do tâm chứa đựng, bỏ việc phàm cảm ứng giờ nào, thì là chân lý ngài trao. Diệt ngay về đạo tâm nào sáng chân, Bần Sĩ nhắc chúng dần bước lại. Khỏi cung nghinh chiêm bái từng giờ, rửa lòng đừng để bợn nhơ. Tâm thường thanh tịnh là thờ Phật thôi. Dù đi đứng nằm ngồi cũng khít, đặng Phật trong duyệt dịch từng lời. Thì mình đâu có tả tơi, tâm linh có Phật, Phật thời cứu nguy. Ráng dẹp bỏ sân si ái ố, để tướng hiền bộc lộ người nhìn. Bên trong chỉ sáng minh minh, mới là trọn nghĩa vẹn tình làm gương. Nếu theo Phật nhường nhịn là gốc, chịu đau thương không trách móc người. Khổ đau cách mấy cũng tươi, vạn niềm chung thủy Phật người hiện ra. Phật ngài ở với ta từ đó, sanh ra rồi không bỏ muôn loài. Ngài diệt ngũ uẩn kiến soi, chỉ minh bừng sáng rồi coi tâm phàm. Chúng sanh ơi ráng làm như Phật, Bồ đề tâm tịnh giấc say nồng. Đừng nên tìm giỏ hỏi dông, kìa là tâm Phật có trong mọi người. Đạo làm người. Nam mô A Di Đà Phật. Nam mô Bổn Sư Thích Ca Mâu Ni Phật. Nam mô Quan Thế Âm Bồ Tát. Nam mô Đức Phật Tổ Phật Thầy Bửu Sơn Kỳ Hương. Làm người phải tu tâm sửa tánh, đặng thấy đây là cảnh não sầu. Mộng hoài mà chẳng đến đâu, cuối cùng hồn xác chìm sâu lấp vùi. Bần sĩ nói mê vui là khổ, đến ngày cùng biết chỗ nào về. Buổi này còn mãi lê thê, còn sanh tà mị chán chê Phật trời. Bần thấy vậy đàm rơi nước mắt, tìm cách nào đặng nhắc bây giờ. Chỉ còn bằng lý phú thơ, bằng câu văn tự kịp giờ cứu nguy. Vì ta thấy thời kỳ quá mỏng, mà chúng sanh nghiệp cộng thêm hoài. Không tu biết thuở nào lai, cứ tạo nghiệp ác hàng ngày nảy sinh. Nào biết tâm hôi tanh dơ bẩn, ngoài điểm tô mà tưởng sạch ngần. Đó là mê nhiễm xác thân, tranh đua danh lợi chẳng cần biết ai. Còn lo sợ tàn phái nhan sắc, lo tính toan chống sống mãi rồi. Không ngờ thần quỷ sắp lôi, nó đâu cho hèn để thôi từ từ. Bần nhắc rõ cho người hiểu biết, hệ có sanh có diệt rõ ràng. Không nghe đừng có rên than, mỏng cao cũng gậy, của vàng cũng trôi. Đặng Di Lặc lập đời trở lại, chọn trai hiền gái thảo nối đời. Không còn cái cảnh lạ lơi, nay đâu mai khổ mê chơi nua đùa. Nay gặp lúc thay mùa đổi tiết, chiều quả nhồi tê liệt toàn cầu. Người đừng mưu mẹo kế sâu, nhân loài vật chất trời thâu lại rồi. Người không tin sống coi chút nữa, dự ác hung tự lửa đốt thiêu. Lửa trong tâm tánh quá nhiều, tới ngày bốc cháy hủy thiêu xác hồn. Tại vì chính tích tồn gian ác, vô tình nhiều đốm rác nào hay. Nhiều năm nhiều tháng tồn đầy, tới cơn bốc cháy mới hay ấy là. Nay bần sĩ soạn ra quyển sách, đó là thương huyết mạch giống dòng. Bảo người tu sửa bên trong, sạch sẽ cấu bờn tấm lòng sáng trong. Tâm mê muội như rừng gai góc, sáng tới chiều trách móc lạy lần. Muốn người khen tặng bân dân, còn chê thì mặt phập phồng như điên. Chỉ tính của nghĩ tiền trên hết, nào đâu ngờ cái chết gần kề. Chúng sanh ơi chớ say mê, đây là lời lẽ tá kề nhủ khuyên. Quay trở lại làm hiền ngay thảo, bần tặng cho quyển báo ân từ. Dù cho xưa nọ mình hư, xem qua rồi sửa từ từ được nên. Đặng xây đắp tạo nền phước đức, tâm đại hùng đại lực giúp đời. Danh thơm bay khắp mọi nơi, đó là mới xứng với đời ngày sau. Kêu bá tánh tu mau kẻo trễ, đặng làm người bảo vệ linh hồn. Mới là xứng đáng người khôn, thế gian giả tạm có tồn gì đâu. Chớ mê nhiễm âu sầu việc thế, tâm âm mưu tính kế liền liền. Sau này kết thúc cuồng điên, làm người chưa được thánh hiền nào ban. Nay bần sĩ rần tàn dịch duyệt, để cho đời hiểu biết làm người. Cây khô tưới nước thì tươi, người hư sửa lại từ từ thì nên. Miễn trời Phật đừng quên khỏi bì, cố gắng tu quyết chí mau thành. Phật trời ở cõi cảnh thanh, nếu ai tượng Phật lòng thành hộ ngay. Tu hưởng được thới lai sắp tới, Phật thần tiên thế giới hiện đàn. Sau này mùa tiết đổi sang, biến nơi địa ngục thành làng Phật tiên. Nếu ai quyết chí gặp liền, làm người vơi bớt não phiền tập tu. Bần ngồi nơi rừng thu chấp bút, giúp anh em cốt nhục làm hiền. Bao nhiêu phước đức ân dư, học theo Phật dạy từ từ thứ tha. Phải trọng mẹ thờ cha chu đáo, đáp ân từ ngay thảo cho rồi. Dù cho ta phải làm tôi, tấm lòng cao cả trời soi chứng mình. Nay bần sĩ nhủ tình tha thiết, tùy chúng sanh ráo riết hay không. Ít tu ráng ở tốt lòng, trời thương cứu khỏi bão giông ngôn tàn. Làm người đi đừng than khổ nữa, bỗng Di Đà nương tựa cho rồi. Theo chân Phật Pháp rảnh thôi, làm người hiểu biết sống coi lập đời. Đạo làm cha mẹ. Nam Mô A Di Đà Phật. Nam Mô Bổn Sư Thích Ca Mâu Ni Phật. Nam Mô Quán Thế Âm Bồ Tát. Nam mô Đức Phật Tổ Phật Thầy Bửu Sơn Kỳ Hương. Làm cha mẹ dựng gương cho sáng, bằng cách nào xứng đáng gia đình, việc làm hành động minh minh, để cho con trẻ ngó nhìn học theo, và hành động đừng gieo gian ác hay sân si nộ nạt hàng ngày, làm cho tình trẻ lạc phai, mất tình cha mẹ sanh ngay hư hèn. Bần chỉ cách chui rèn dạy dỗ, có la rầy lựa chỗ đàng hoàng, đừng nên nói cọc nói ngang, đùng đâu đánh đỏ không toan nghĩ tình, sâu buồn chán không trình thưa bẩm, quên ưng giày bồng ẩm mẹ cha. Tại mình quát tháo rầy la, không chừng không mực dạy mà được đâu. Con còn nhỏ nó hầu kề cận, mẹ với cha dạy vẫn dễ dàng, nếu mà mưu độc kế toan, vô tình bạo nó lên giàn hỏa thiêu. Nay đời hư quá nhiều sửa lại, khỏi cung nghinh lễ bái chi nhiều, mong sao nhân loại thương yêu, gia đình quý mến kính người dưới trên, và luôn luôn đừng quên cốt nhục, có đói nghèo nhịn nhúc sớt chia, anh em ruột thịt không lìa, trọn lành hiếu thảo sớm khuya nhủ lòng, làm cha mẹ dày công bình đẳng, dạy con từ tấm mặn lớn khôn, công lao như biển như cồn, ráng mà tích đức sâu tồn cho con. Đạo làm con. Nam mô A Di Đà Phật. Nam mô Bổn Sư Thích Ca Mâu Ni Phật. Nam mô Quán Thế Âm Bồ Tát. Nam mô Đức Phật Tổ Phật Thầy Bửu Sơn Kỳ Hương. Làm con phải lo tròn hiếu thảo, lo tu nhân học giáo thầy truyền, nói năng khuôn phép vị kiên, làm lành lánh dự tu tiên đáp đền, sang giàu chẳng nên quên nguồn cội, công sanh thành nhiều nỗi chưa đền. Làm con đừng vội đàm quên, bảo ân cho mẹ mới nên là người, có cực khổ cũng tươi vui vẻ, không có quyền mắng chửi mẹ cha. Là con chọn đạo mới là, trời ban Phật thưởng mới là xum xuê, gánh vác sự nặng nề giúp đỡ, người chung quanh vĩ tợ như mình, giàu nghèo chớ có miệt khinh, xem mình như họ vui buồn hòa chung, nói lời lẽ vui trong kiếm phước, đặng báo ân cốt nhục sanh thành, không cần sang cả lời danh, tu mi nam tử hùng anh nào màng. Lòng cha mẹ rỡ ràng vui vẻ, do đàn con kính mẹ chồng cha, hy sinh gánh vác cửa nhà, phượng thờ tiên tổ ông bà tông môn. Còn lời lẽ nghiêm ngôn kính cận, lo tu hành tinh tấn sau này, tấm lòng sớm sửa chiều say, bất cần ai nói dở hay không buồn, tu đặng biết cội nguồn quay lại, đáp ân từ phụ mẫu dưỡng nuôi, nhắc ra đoạn ấy bùi ngùi, nỡ nào bất hiếu tạo vui bạn bè, đừng mê cảnh bạc bài trà rượu, bị quỷ lôi ma hú tội trời. Lúc này rộn rịp khắp nơi, nên nay bần sĩ mở lời nhắc cho, đặng mọi người sớm lo giữ hiếu. Lời này đây dạy biểu của Ngài, bần sĩ mới vội biên ngay, gửi cùng khắp cả trong ngoài rõ thông. Làm con ráng lập công tu đạo, đặng đáp đền hiếu thảo tông đường, đó là mình dần tấm gương, cho đời sau thấy tận tường học theo. Thi bài. Báo ân đáp nghĩa phận làm con, phụng sự mẹ cha phải vuông tròn, không nên than thở thêm mang tội, ơn dày cha mẹ sánh bằng non. Mẹ cha sống còn phải sớm hôm, lui tới gần bên để chăm nom, không cần tiền của hay ngà ngọc, mong con trẻ hiểu phải thâm dòm, ăn chay nắm đất để cầu trời, mong sao cha mẹ được thảnh thơi, còn sống hiện giờ trăm tuổi thọ, có thác linh hồn khỏi chơi vơi. Bảo ân cha mẹ phải ráng tu, ngày đêm sớm tối cứ cần cù, tích của làm hiền, lo bổ thí, tội cha với mẹ khỏi diêm phù. Bổn phận làm con ráng phượng thờ, nỡ nào ngoảnh mặt lại chớ chớ. Bảo ân từ mẫu trời ban phước, Bần Sĩ dịch ra quả tận tường. Đạo nghĩa vợ chồng. Nam Mô A Di Đà Phật. Nam Mô Bổn Sư Thích Ca Mâu Ni Phật. Nam Mô Quán Thế Âm Bồ Tát. Nam Mô Đức Phật Tổ Phật Thầy Bửu Sơn Kỳ Hương. Đạo đồng gánh nặng hai vai, dù cho là gái hay trai công bằng. Làm chồng làm vợ phải hằng, đừng nên cẩu xẻ cọc cằn với nhau. Hơn thua chi thấp với cao, bị lê nghèo khó sang giàu tồi thay. Nợ duyên gặp phải không may, giàu nghèo do ở bàn tay của mình. Mong sao tâm tánh đẹp xinh, tròn chung tròn thủy vẹn tình mến thương. Sanh con nói hầu tông đường, thì là chồng vợ làm gương sáng ngời. Vui tươi ăn ở với đời, hiền nhân đức hành người thời mến thương. Đạo chồng đạo vợ ngay đường, ăn ngay nói thật nhịn nhường tứ tha. Đặng thờ tiên tổ ông bà, đạo chồng đạo vợ thật là cao sâu. Vậy mà người có biết đâu, muốn ăn muốn ở bao lâu vãn tuồng. Lớp thì mê chịu vàng muôn, sáng vui rồi lại chiều buồn gây nhau. Làm cho da nồi xáo xào, đổ thừa ông tào không linh. Sao ông hộ độ, sao không hộ độ cho mình? Trong nhà lộn xộn âm tình vang vang, do mình tạo nghiệp gây oan. Nào tại thần thánh mà toan đổ thừa, tội vay nhiều kiếp không chừa. Tình chồng nghĩa vợ sớm chưa phải hiền, lo tu mới dứt oan khiên. Còn không lãnh sự đạo điên từng giờ, toan mưu tính kế mộng mơ. Bỏ quên đạo nghĩa hiện giờ mới nguy. Đồng lòng chồng vợ tu đi, tại gia hạnh phúc còn gì quý hơn. Khổ đau lăn lóc chớ sờn, trời thương những bậc keo sơn chỉ tình. Vợ chồng ráng học sự kinh, tại gia tu tập sửa mình sạch trong. Đừng nên dục vọng đèo bồng, thay đổi vợ chồng như áo với khăn. Tình chồng nghĩa vợ song bằng, nhìn để tu niệm nhẫn hằng bình an. Thủy chung chớ để dở dang, nghiệp vay phải trả lo toan làm gì. Chồng chung vợ hiếu Phật ghi, mến thương sự thật chớ gian dối lòng. Đó là thiệt vợ thiệt chồng, dù muôn cay đắng mặn nồng chớ than. Thờ cha kính mẹ hai đàn, ăn chay niệm Phật thiếp chàng hồi quy. Không tu có nghĩa lý gì, vợ chồng tạm bờ rồi thì chia tay. Đời ơi Bần Sĩ cho hay, tầm sâu vạch lá vì ai nói dùm. Vợ chồng ăn ở thủy chung, răng long tóc bạc hòa cùng tu tâm. Ngày nay thế sự quá lầm, bỏ quên đạo nghĩa đi tầm đạo tiên. Có tông có tổ cụ huyền, bảo ân cha mẹ tu hiền cao sâu. Vợ chồng giả dối biết đâu, không thông nguồn cội âu sầu mộng mơ. Hôm nay Bần chỉ cho thờ, thờ cha kính mẹ hiện giờ bên trong. Đạo chồng đạo vợ chưa xong, làm sao rạo bước non bồng gặp ai. Bần Sĩ nói chuyện thầy lay, nói mãi nói hoài mạn kiếp này thôi. Cầu xin bá tánh phục hồi, tu chồng tu vợ cho rồi đạo nhân. Bến thuyền của Phật. Đức Cậu Bần Sỹ Vô Danh. Thầy chờ đợi quá lâu mòn mỏi, mắt ngóng trông theo dõi trên đường. Bóng từ người lướt dầm băng xương, đi lạc hướng không tường không tận. Nay ta chỉ luôn ta cổ vẫn, thuyền từ bi nay vẫn còn chờ. Mến yêu người bình luận phú thơ, đặng chỉ rõ thuyền từ nấp bóng. Neo chưa dở nên ta chưa chóng, còn phút giây kẹo hỏng nghe người. Nhắc đừng quên thuyền bóng đại từ, một ông lão quả dư tuổi tác. Về bên Phật mau mau đục mát, nhớ mà thương nên tạc một bài. Chiếc thuyền trời đầu bến chừng ai, chờ rước khách vãng lai tâm biệt. Ngồi mòn mỏi tay chân rũ riệt, nhìn mấy thiên quay kiệt cận kề. Mau lên đò đừng để lê thê, rủi nước ngập tràn trề khổ lắm. Nếu nghe được mau mau suy ngẫm, dừng đôi chân đừng dẫm bụi đời. Nhìn thế trần mắt lệ tuôn rơi, nói không được mở lời chúng bỏ. Nay thầy chỉ ráng soi cho rõ, cuối đời rồi đâu có được gì. Sớm tu hành chiều lập phước dư, cho vững chắc không hư không hoại. Phật đâu bảo vì tôn bái lạy, học lý trơn trai gái nhìn kìa. Chưa được tàn một giấc canh khuya, tắt hơi thở biết về đâu hỡi người. Thời còn sinh lên cương người cửa, đuổi mòn trơn người gởi thân tàn. Thương thằng nài thúc ngựa gian nan, bị phản lại ôi thôi tức khắc. Đời sao mãi còn nuôi mỏ mắt, bỏ thân người quỷ dắt còn gì. Chỉ bến thuyền già ngọc ai bi, tay chấp bút trong kỳ ngương hà. Nếu ai chỉ thì hiểu quý giá, kẻ mù đuôi xem đã ra gì. Thôi hết rồi bá tánh ráng đi, ta nói rõ vậy thì ráng lánh. Ta thương ta giờ này chưa rảnh, còn thương yêu gồng gánh nặng quằn. Mượn bút thần thơ phú thi văn, viết cho rõ đại căn thông hiểu. Mấy thiên cơ còn thôi chút xíu, quay phút rồi ngừng lại nghe người. Phân âm dương liệu đó dễ ngươi, ai còn mất từ từ rồi thấy. Người hung ác xa vào cạm bẫy, bị thiên la địa võng bao trùm. Xa hổ hang lọt xuống miệng hùm, suốt đời kiếp dậy vùng nào được. Mau gấp gấp tạo duyên gieo phước, ta về tâu thần thánh giờ này. Hỏi lời ai lời của Phật Thầy, lãnh lệnh Phật kỳ này kêu gọi. Thương bá tánh buổi cùng còn nói, chớ ta đâu tôi mọi hồng trần. Dừng lại đi đừng già đừng vâng, nơi am tự tình thần tu đạo. Nhớ cho rõ thân tâm hoàn hảo, nợ đừng vay đừng mượn trễ rồi. Cảm ơn quý thính giả đã xem hết video của Thiên Tâm Linh. Quý thính giả nghĩ gì sau khi xem xong video? Hãy để lại ý kiến của mình ở phần bình luận bên dưới mỗi video. Nếu yêu mến chương trình hãy bấm like và chia sẻ để giá trị được lan tỏa nhiều người hơn. Đừng quên bấm đăng ký kênh và bật chuông thông báo để xem thêm nhiều video hay và hữu ích mỗi ngày từ chúng tôi bạn nhé.